Ngủ ngon và tận hưởng cuộc sống theo cách riêng của bạn cùng nệm lò xo Dunlopillo Imperial. Thiết kế nệm lò xo sang trọng, tinh tế và hiện đại với độ cao 29cm, áo nệm làm từ chất liệu vải đặc biệt tạo cảm giác mềm mại và mát mẻ. Mặt nệm bổ sung cao su thiên nhiên, gia tăng sự đàn hồi và tạo độ êm ái. Khung lò xo túi độc lập giảm thiểu rung động và hỗ trợ nâng đỡ cột sống. Nệm có độ bền đến 10 năm và được bảo hành bởi công ty Dunlopillo. Dunlopillo Imperial, nệm lò xo đặc quyền tại thế giới nệm.com.